Hôm qua anh thấy cái thằng đấy nó đang trong tay với cái con nào ấy. Giật mình nhận ra thì không phải là em. Chẳng biết là bây giờ là em đang ở đâu. Ờ, Bao lâu rồi cũng không gặp nhau. Bao lâu rồi cũng chưa hỏi thăm nhau được câu nào. Thế mà hôm nay anh lại thấy thế này, nên là chẳng biết phải làm cái gì. Chưa một lần là anh hết thắc mắc tại sao em lại lìa sai để tiếp tục cái con đường yêu của người thằng đấy. Chưa một lần là anh cứ suy nghĩ anh đã làm sai cái điều gì, hay là còn cái điều gì mà anh không bằng cái thằng đấy. Thằng đấy nó có tốt với em, yêu em như anh đã từng yêu không? Thằng đấy nó có biết cái tính em là hay thắc mắc hay là thích đòi quà không?